Chào các bạn, quay trở lại với series kết nối BFC với máy tính thông qua Modbus C#. Chúng ta sẽ tiến hành tạo một project. Chúng ta sẽ viết trên nền console. Thì sau này các bạn có thể dựa trên cái bài học hôm nay để phát triển trên cái nền giao diện WPF hoặc là WinForm. Hiện tại là mình đang dùng phiên bản .NET 5 chấm. Chúng ta sẽ sử dụng hai cái library. Các bạn vào NuGet Package. Các bạn thêm thư viện là system.io.port. Install. Và một thư viện nữa là thư viện Modbus 4. Hiện tại thì do là mình dùng .NET 5 cho nên là nó sẽ không hoàn toàn tương thích. Nếu mà các bạn dùng .NET Framework từ bản 4.8 này đến 4.6.1 này thì ok. Mà tuy là nó không tương thích hoàn toàn nhưng mà vẫn sử dụng được. Ok, chúng ta sẽ viết một cái method để mình tạo một cái Modbus master và mình sẽ mở box cho nó. Tạm thời chúng ta sẽ dùng COM5 và tại sao là COM5 thì tí nữa mình sẽ mở cái phần setting lên để các bạn biết là tại sao mình dùng COM5, hoặc là chúng ta có thể dùng một cái COM khác. Đầu tiên là chúng ta sẽ cấu hình cái kết nối Blu-ray, chúng ta chọn là 9x6 nha. No parity. Một stop bit. Sau khi là cấu hình các thông số thì chúng ta sẽ mở box. Sau khi mở box chúng ta sẽ tạo một cái Modbus master.
ta test trên Modbus RTU nha các bạn. Thì chúng ta sau cái dòng lệnh này chúng ta đã tạo ra một cái đối tượng là master. Thì sau đó chúng ta sẽ cần tạo ra một các thông số, địa chỉ và các địa chỉ thanh ghi, giá trị của thanh ghi để mình sẽ write xuống cái Modbus slave. Như các bạn thấy là đây là những cái thông số mà chúng ta sẽ write xuống slave. Write multi register, chúng ta sẽ ghi nhiều thanh ghi một lúc. Đầu tiên là sẽ là thông số ID của slave, state address, và số lượng thanh ghi. Register. Ok. Để mà có thể giải lập được cái cổng COM thì các bạn cần cài một cái phần mềm như sau. Mình sẽ để dưới cái phần mô tả. Các bạn sẽ cần một cái phần mềm COM, Eurocom này. Và các bạn sẽ chạy cái file này lên. Nếu dùng bản 64 bit thì cài cái bản này, còn 32 bit thì cài bản này. Ok. Thì do mình đã cài rồi thì mình sẽ không cài lại nữa. Sau khi đã cài và nó tạo cái combo ảo cho các bạn thì chúng ta sẽ dùng một phần mềm là Mod RSSim 2 để chúng ta giả lập cái Modbus slave. Thì mình cũng sẽ để cái đường link để các bạn tải ở dưới cái mô tả. Đây chính là cái giao diện của phần mềm Modbus slave. Thì trong đó chúng ta sẽ cấu hình các phần sau. Thứ nhất là các bạn sẽ chọn cho mình là Modbus RS232. Kiểu hiển thị là decimal. Và các bạn hiển thị holding register nhé. Bởi vì hồi nãy em làm như trong cái phần này là mình đã ghi giá trị vào các holding register. Các bạn kiểm tra lại các thông số cho nó trùng khớp với cái code mà các bạn đã set thông số. Border 9006, parity none, data bit là 8, stop bit là 1. Thì các bạn lưu ý ở đây là cái cộng com mà hiển thị ở đây thì chúng ta sẽ không dùng, mà chúng ta sẽ dùng cái cộng com số 5. Nghĩa là cái phần mềm này nó đã tự lên hai cộng com với nhau theo kết nối, và khi mà nó đã dùng cộng 6 thì mình sẽ dùng cộng 5. Còn nếu mà mình cố tình dùng cộng 6 thì nó sẽ deny, nó báo là cộng đã bận. Thì đây mình đã set cộng 5 rồi. Ok. Ở cái hàm main
thì chúng ta sẽ try cut RTU serial. Chúng ta sẽ gọi cái hàm mà để write giá trị thanh ghi xuống Modbus slave. Nếu cái hàm này chạy mà có lỗi thì chúng ta sẽ xuất ra cái lỗi của nó. Ok, vậy là chúng ta đã hoàn thành cái phần chương trình C# để kết nối với cái Modbus slave và ghi giá trị lên thanh ghi của nó. Chúng ta sẽ debug. Như là chúng ta đã mở cộng thành công nha các bạn. Hiện tại thì đây thì chúng ta sẽ kiểm tra là thanh ghi số 200.400.201 là bởi vì cái địa chỉ này nó sẽ đếm từ 001, thì khi chúng ta state address tại 200 thì nó cộng lên 1, nghĩa là 200 lên 1. Chúng ta sẽ thấy 5 giá trị của thanh ghi liên tiếp sẽ là 1, 2, 3, 4, 5 mà chúng ta đã tạo ở đây. Và là chúng ta đã hoàn thành xong cái bước mà ghi giá trị xuống thanh ghi. Thì bây giờ chúng ta sẽ đọc ngược lại từ slave trở ngược lại cái phần mềm trên PC này. Chúng ta sẽ viết thêm vài dòng loại nữa. Chúng ta sẽ dùng cái câu lệnh read holding register, tương ứng là sẽ có slave ID, state address và lấy 5 giá trị. Ở đây mình lấy cùng cái địa chỉ bắt đầu này để nó đọc lại cái giá trị mà mình mới ghi xuống, chính là 1, 2, 3, 4, 5 nha các bạn. Sau đó mình sẽ cho xuất ra console các item này. Ok, mình sẽ cho chạy lại với các giá trị khác nhé.
Mình sẽ ghi giá trị từ 2 đến 6. Đầu tiên, các bạn sẽ thấy đây là thanh ghi 201 đến 206, giá trị là từ 2, 3, 4, 5, 6. Và màn hình console, mình đã cái dòng lệnh này chúng ta đã đọc cái giá trị mà từ slave trở ngược lại thì đã đọc được đúng giá trị mà chúng ta đã ghi xuống là 2, 3, 4, 5, 6. Ok, vậy là chúng ta đã thực hiện xong phần kết nối Modbus giữa thiết bị và PC thông qua Modbus RTU. Thì bài tiếp theo chúng ta sẽ kết nối thông qua Modbus TCP. Hẹn các bạn ở bài tiếp theo nhé.